những sáng tác của Hoàng Cầm, thi sĩ được mệnh danh là Hoàng Tử Bé đã chạm vào miền hư không ấy, tưởng nhẹ tênh, tĩnh tại, mà luôn biến đổi, và người đọc theo từng độ tuổi lại trải nghiệm miền nhớ ấy với những rung động khác nhau. Nhiều năm rồi, câu chuyện về lá diêu bông của ông vẫn thôi thúc những cuộc kiếm tìm lý giải. Nghệ sĩ ưu tú Lài Tâm ngâm bài thơ này. Vây đình bảng buông trùng cửa vọng, chị thần thơ đi tìm đồng chiều cuống già. Chị bảo đứa nào tìm được lá diêu bông, từ nay ta gọi là chồng. Hai ngày em tìm thấy lá, chị trao mày đâu phải lá diêu bông. Mùa đông sau em tìm thấy lá, chị lắc đầu trong nắng vàng sông. Ngày cưới chị em tìm thấy lá, chị cười sẽ chỉ ấm chôn kim. Chị ba con phủ mặt chị không nhìn. Từ buổi ấy em cầm chiếc lá đi đầu non cuối bể, gió quê vi vút gọi diêu bông.